vui, người bên kia đời trên người có vui nhưng chiều cuối phố, mắt người có vui nhưng chiều mưa rơi. Đời ta thương đau, tình cuốn theo dòng, đời ta lang thang. Kính thưa quý vị thính giả, bây giờ là 2 giờ 30 phút tại phòng ghi âm của Đài Sài Gòn. Thưa quý vị thính giả, kiểm tra dân số 2020 tức Census 2020 được Cục Dân số trực thuộc Bộ Thương mại Hoa Kỳ đảm trách và đã bắt đầu. Việc kiểm tra dân số được thực hiện theo hiến định mỗi 10 năm. Chúng tôi đã liên lạc và mời được ông Dennis Johnson, Phó Giám đốc Cục Kiểm tra Dân số vùng Denver, và ông Phan Đình Minh là nhân viên, nhằm tìm hiểu thêm các thông tin về cuộc điều tra dân số 2020. Xin gửi lời chào đến ông Dennis Johnson, Phó Giám đốc Census 2020 vùng Denver, và ông Phan Đình Minh. Dạ chào anh. Hello there. Good afternoon. How are you? I'm good. Chào anh Phan Đình Minh. Chào anh Quang Hưng thân mến, thưa anh, cảm ơn anh có chương trình đặc biệt ngày hôm nay. Chúng ta nói về kiểm tra dân số năm 2000 và chúng tôi đã cảm ơn anh cũng như ông Dennis Johnson đã đến thực hiện chương trình này, thưa anh Quang Hưng. Dạ vâng, thưa quý vị thính giả, là như chúng tôi đã thưa cùng với quý vị vào buổi sáng ngày hôm nay, thì chương trình đặc biệt ngày hôm nay chúng tôi sẽ phỏng vấn ông Dennis Johnson là Phó Giám đốc Cục Kiểm tra Dân số. Mr. Dennis Johnson, here is my first question. I will speak Vietnamese first, then Mr. Phan Đình Minh will translate it in English. Thưa ông Johnson, với tư cách là Phó Giám đốc của Cục Kiểm tra Dân số 2020, ông có thể cho chúng tôi biết lý do tại sao chúng ta phải thực hiện kiểm tra dân số và sự quan trọng của nó như thế nào ạ? Mr. Johnson, as a Deputy Director of Census 2020, can you tell us why do we take a census and how important is it, sir? Well, I can tell you it's extremely important. It's really a fundamental part of our democracy. Everyone gets an equal voice in running our country. That's one of the most critical parts of the democracy. In fact, our Constitution requires that a complete census of the population be taken every 10 years. So starting in 1790, we followed that guidance. The census helps us to ensure that we have a fair share of representation for each state in our national government, and a fair share of representation for each community in our state and local governments. The census even helps us make sure that our city, county, and local governments have appropriate representation. At the same time, the census is used to make sure that funding by the government is distributed appropriately among all the states and the communities. We want to make sure that every segment of our nation receives their fair share. Ông Johnson trả lời là điều tra dân số là một phần cơ bản của nền dân chủ của chúng ta, mang lại cho mọi người tiếng nói bình đẳng trong việc điều hành đất nước. Chúng ta là một trong những thành phần quan trọng nhất của bất cứ nền dân chủ nào. Hiến pháp của chúng ta đòi hỏi có một cuộc điều tra dân số hoàn chỉnh và vào mỗi 10 năm. Bắt đầu từ năm 1970, 1790 chúng ta đã làm theo định hướng này. Điều tra dân số giúp đảm bảo mọi đại diện cho từng tiểu bang cũng như đại diện cho từng cộng đồng. Điều tra dân số thậm chí còn giúp chúng ta đảm bảo rằng chính quyền thành phố, quận và địa phương của chúng ta có đại diện phù hợp với cho tất cả mọi người dân trong khu vực này. Thưa ông Dennis Johnson, tại sao kiểm tra dân số năm 2020 quan trọng đối với lại cộng đồng Việt Nam tại DFW và trên toàn nước Mỹ, và nó ảnh hưởng gì ạ? So why is Census 2020 important to the Vietnamese community here in Dallas, Fort Worth, and throughout the country? What does it affect, Mr. Johnson? Well, first of all, I think it's very important that every community and every population group is accurately represented in the census numbers. There are a number of programs that affect the Vietnamese community and all other cultural groups in Dallas-Fort Worth, throughout the state of Texas and all across the country. For example, there are some communities that have needs for more language education and need more assistance than other communities. We need to find out where those communities are and ensure that those proper resources are devoted to those communities. In addition to language assistance, we want to make sure that all Vietnamese residents have access to proper and affordable health care, especially for our children and our seniors. We need to ensure that there are adequate transportation options
for all residents so they can get to work and get to meet their daily needs. And the census helps us determine all of that. Ông Johnson trả lời là tôi nghĩ điều quan trọng là mọi cộng đồng và các nhóm dân số được thể hiện chính xác trong các cuộc điều tra dân số. Có nhiều chương trình ảnh hưởng đến cộng đồng người Việt và tất cả các nhóm văn hóa khác ở tiểu bang này cũng như thành phố Dallas-Fort Worth và trên toàn Hoa Kỳ. Ví dụ, một số cộng đồng có nhu cầu giáo dục và hỗ trợ ngôn ngữ nhiều hơn các cộng đồng khác. Chúng tôi cần xác định những điều đó bảo đảm các tài nguyên phù hợp dành cho các cộng đồng. Ngoài sự hỗ trợ về ngôn ngữ, chúng tôi muốn bảo đảm rằng tất cả người cư dân Việt Nam có quyền truy cập vào dịch vụ chăm sóc sức khỏe và giá cả phải chăng, đặc biệt là cho các trẻ em cũng như cho những người cao niên của cộng đồng Việt Nam. Chúng tôi cần bảo đảm rằng có nhiều lựa chọn thông tin thích hợp với các cư dân để họ có thể đi làm và đáp ứng những nhu cầu hàng ngày của họ. Điều tra dân số giúp chúng ta xác định tất cả những điều đó, thưa anh Quang Hưng. Vâng, quý vị đang theo dõi buổi phỏng vấn đặc biệt với lại ông Dennis Johnson là Phó Giám đốc Cục Kiểm tra Dân số vùng Denver và ông Phan Đình Minh là nhân viên của Cục Kiểm tra Dân số 2020. Mr. Dennis Johnson, ai là cái người phải tham gia kiểm tra dân số năm 2020 và ở cái độ tuổi nào ạ? Who must participate in the 2020 census and at what age, Mr. Johnson? Well, our Constitution says that every resident of the nation is counted on the April 1st of 2020. They're all included in the census. So, therefore, we ask each household to complete the census information for the entire household to make sure they include everyone who usually lives at that address. It's critically important that all members of the household, whether or not they were related, that they need to be included. In the past, especially in Texas, we've missed many of our young children. We want to make sure that they're included in 2020 with all other members of the household. We don't want to miss the children that will need education and they will need health services as they grow up in our communities. Mỗi cư dân của quốc gia chúng ta vào ngày 1 tháng 4 năm 2020 đều được bao gồm trong cuộc điều tra dân số. Chúng tôi yêu cầu mỗi hộ gia đình hoàn thành thông tin điều tra dân số cho toàn bộ gia đình và những người sống ở trong nhà. Điều cực kỳ quan trọng là tất cả các thành viên trong gia đình, cho dù họ có liên quan hay không, đều được đưa vào. Trong các cuộc điều tra trước đây, chúng tôi đã bỏ lỡ nhiều trẻ nhỏ của chúng ta. Chúng tôi muốn bảo đảm rằng chúng sẽ được đếm vào các thành viên trong gia đình. Chúng tôi không muốn bỏ lỡ những đứa trẻ sẽ cần các dịch vụ giáo dục và y tế trong tương lai khi chúng lớn lên của cộng đồng người Việt Nam, thưa anh Quang Hưng. Vâng, thưa ông Dennis Johnson, có điều gì khác biệt so với lại Census 2010 và làm thế nào để thực hiện ạ? What's the difference from 2010 census and how is it done, Mr. Johnson? Well, the 2020 census will be the first census where we emphasize responding to the census via the internet. You can do that on a computer, on a tablet, on a smartphone. But that's not the only way we have for you to respond. You can also call a toll-free number and provide your information over the telephone, or you can request that a paper form be sent to your address so that you can complete it and mail it from your home. And finally, we will have census takers visiting every neighborhood to reach those households that could not respond to the census in any other form. Now, most all of this will take place starting in April of 2020, about 1 year from now. The information is simple. We ask only 11 questions. It's safe, and believe me, we take that pledge of confidentiality very seriously. And as we talked about before, it's extremely important that everyone be counted so that your state and your community get their fair share of representation and funding. Tổng điều tra dân số năm 2020 sẽ là điều tra dân số đầu tiên nơi chúng tôi nhấn mạnh việc trả lời điều tra có thể qua Internet. Điều này có thể được thực hiện trên máy tính bằng bảng hoặc điện thoại thông minh. Nhưng đây không phải là phương pháp duy nhất chúng tôi có để bạn phải trả lời. Bạn cũng có thể gọi vào số điện thoại miễn phí và cung cấp thông tin của bạn qua điện thoại. Bạn cũng có thể yêu cầu một mẫu giấy được gửi đến tận nhà của bạn để bạn có thể hoàn thành qua đường bưu điện. Cuối cùng, chúng tôi sẽ có những người điều tra dân số nhân viên đến thăm hỏi mỗi khu phố
để tiếp cận với những hộ gia đình không thể đáp ứng điều tra dân số qua bất cứ hình thức chúng tôi vừa mới nói trên. Tất cả những điều này sẽ diễn ra bắt đầu vào tháng 4 năm 2020. Thông tin rất đơn giản, chỉ có 11 câu hỏi, đó là an toàn. Chúng tôi coi trọng và cam kết bảo mật cực kỳ quan trọng là mọi người phải được cả các tiểu bang của cộng đồng và tất cả các mọi người được kiểm tra trong phần đại diện và tài trợ công bằng đối với người Việt Nam cũng như các cộng đồng bạn. Thưa anh Quang Hưng. Vâng, thưa ông Dennis Johnson, có nhiều người tỏ ý nghi ngờ về cái sự chính xác của cái việc kiểm tra dân số vì số người tham gia không có đầy đủ. Ông giải thích như thế nào về việc này ạ? He asking you that many people expressed doubt about accuracy of the census because the number of participants was incomplete. How do you explain this problem, Mr. Johnson? Well, that is a very difficult thing. After we do each census, we conduct evaluations, and we've determined that each decade we've gotten a little more accurate in counting the entire population. We expect that the 2020 census will be even more accurate than the 2010 census. One of the things that everyone has to remember is that the accuracy of the census depends on you. It depends on the cooperation of each resident. We need for each household to respond to the census and for each household to include everyone that lives in that household. That's the only way that we can truly ensure that we have a complete and accurate count. We'll do everything we can to get the word out to all households about the census, how important it is, and what they need to do. But we also need the help of our community leaders to put their support behind the census. The trusted voices of our community leaders will help ensure the most accurate census ever. Chúng tôi đã tiến hành đánh giá sau mỗi cuộc điều tra dân số và đã xác định rằng mỗi thập kỷ chúng tôi đã chính xác hơn trong việc đếm toàn bộ dân số trên nước Hoa Kỳ này. Chúng tôi cũng hy vọng rằng tổng điều tra dân số năm 2020 sẽ còn chính xác hơn tổng điều tra dân số năm 2010. Một trong những điều mà mọi người phải nhớ là chính xác của điều tra dân số phụ thuộc vào sự hợp tác của mỗi cư dân tại trong vùng này. Chúng tôi cần cho mỗi hộ gia đình trả lời điều tra dân số và cho mỗi hộ gia đình bao gồm tất cả những người trong gia đình. Đó là cách duy nhất mà chúng tôi thực sự có thể bảo đảm rằng chúng tôi có số đếm đầy đủ và chính xác. Chúng tôi sẽ làm mọi thứ có thể để thông báo cho tất cả các hộ gia đình về cuộc điều tra dân số. Tầm quan trọng của nó là những gì họ cần làm. Nhưng chúng tôi cũng cần sự hợp tác và giúp đỡ của các vị lãnh đạo trong cộng đồng, các vị lãnh đạo tôn giáo của chúng ta để đặt sự hỗ trợ đằng sau cuộc kiểm tra dân số này. Tiếng nói đáng tin cậy của các nhà lãnh đạo trong cộng đồng của chúng ta sẽ giúp chúng ta bảo đảm điều tra dân số một cách chính xác hơn cả từ trước đến nay, thưa anh Quang Hưng. Vâng, thưa ông Dennis Johnson, là ai sẽ nhận được kết quả của cái cuộc điều tra dân số và cái mức độ an toàn của cái việc kiểm tra dân số nó như thế nào ạ? Who will receive the result of the census and how safe is the census, Mr. Johnson? Well, the first results, we will release the population of every state to, that will be the first release. That information goes directly to the President and the Congress, and we have a legal mandate to deliver that by December 31st of 2020. The population total will be released to the American public shortly after that. No information, however, that could identify any individual or any household will be included in that. No one has access to the individual information that is collected for a period of 72 years after the census. And I can tell you, we take every measure to ensure that no one can see or obtain the individual responses that you provide to us. Even our census employees take an oath to keep that information confidential for the rest of their lives. The systems that we use for protecting the data are the most secure systems available, and we take that part of our mission very seriously. We can't afford to lose your trust or the trust of the American public. Kết quả đầu tiên của cuộc điều tra dân số sẽ là kết quả chúng tôi thông báo cho mọi tiểu bang. Thông tin này cũng được gửi đến Văn phòng Tổng thống và Quốc hội trước ngày 31 tháng 12 năm 2020. Tổng số sẽ được công bố cho công chúng Mỹ ngay sau đó. Không có thông tin có thể xác định bất kỳ cá nhân nào hay có hộ gia đình nào mà ai có thể truy cập được. Không có người nào có quyền truy cập các thông tin cá nhân chúng tôi đã thu thập được trong điều tra dân số và trong khoảng thời gian
lâu dài để giữ kín điều này, đó là 72 năm. Chúng tôi thực hiện mọi biện pháp để bảo đảm rằng không ai có thể nhìn thấy hoặc không ai có thể phản hồi riêng lẻ mà quý vị đã cung cấp cho chúng tôi. Ngay cả những nhân viên điều tra dân số của chúng tôi cũng phải tuyên thệ giữ bí mật thông tin cho đến hết đời của họ. Các hệ thống mà chúng tôi sử dụng để bảo vệ dữ liệu là các hệ thống an toàn nhất hiện có ngày hôm nay. Chúng tôi thực hiện nhiệm vụ của chúng tôi một cách nghiêm túc. Chúng tôi không bao giờ muốn để mất lòng tin của dân chúng đối với chính phủ Hoa Kỳ. Thưa anh Quang Hưng. Vâng, thưa ông Dennis Johnson, kiểm tra dân số năm 2020 sẽ tạo ra một số những cái công việc ngắn hạn cho cộng đồng người Việt. Bây giờ ông có những cái công việc gì và công việc đó trả lương tốt không ạ? The Census 2020, Mr. Johnson will create some short-term job for the Vietnamese community here in Dallas-Fort Worth and throughout the country. What kind of job do you have now, and is the job well paid, Mr. Johnson? We will have many jobs. We're currently recruiting in every community, and that process is going to continue through most of 2020. Most of the positions are for field workers, that is, people who work in their own neighborhoods to help us verify our address list, and eventually they will help us contact any residents who need help in responding to the census. These are not full-time positions. We will hire some of those workers as early as this summer, and they'll work for about 8 to 12 weeks. And then starting again in early 2020, we'll need even more field workers to work through the summer of 2020. We're also opening roughly 7 field offices in and around the Dallas-Fort Worth area starting in June of this year, and each of those will have about 40 supervisors and support staff. Those positions also will last through the end of the summer in 2020. Now, the pay rates vary depending on where you're located, but for the field workers, the pay rates range anywhere from $18 to $22 per hour. For the office staff, the pay rates are around $14.50 to $22 per hour. Chúng tôi hiện đang tuyển dụng nhân viên trong tất cả các cộng đồng, và quá trình đó sẽ tiếp tục trong nửa năm đầu cho đến nửa năm của năm 2020. Hầu hết các vị trí của chúng tôi là dành cho công việc công nhân hiện trường, nghĩa là những người làm việc trong khu phố của họ để giúp chúng tôi minh xác danh sách và địa chỉ. Và cuối cùng chúng tôi sẽ giúp đỡ họ liên hệ với bất cứ người dân nào cần giúp đỡ để điều tra. Đó không phải là vị trí của thời gian. Chúng tôi sẽ thuê một số công nhân trong mùa hè này và họ sẽ làm việc trong khoảng 8 tới 12 tuần. Sau đó sẽ bắt đầu lại vào năm 2020. Chúng tôi sẽ cần nhiều nhân viên tại địa phương để làm những công việc trong suốt mùa hè của năm 2020. Chúng tôi cũng sẽ mở 7 văn phòng tại vùng DFW bắt đầu từ tháng 6 năm nay. Chúng tôi cần có khoảng chừng 40 giám sát viên và các nhân viên hỗ trợ cho các văn phòng này. Những vị trí này sẽ kéo dài hết mùa hè năm 2020. Lương bổng tùy thuộc vào nơi quý vị đang ở. Đối với công nhân làm việc tại hiện trường, mức lương từ 18 cho tới 22 đồng mỗi giờ. Đối với nhân viên làm việc tại văn phòng, mức lương từ 14 đồng 50 cho tới 22 giờ. Vâng, nếu chúng tôi làm những cái công việc này, chúng tôi muốn làm đó thì chúng tôi phải liên lạc với ai, thưa ông Dennis Johnson? If we want to do the job, Mr. Johnson, who do we contact with? It's relatively simple. You simply go to the Census website. It's www.census.gov, and then type in /jobs. And there's a listing of all the jobs available, not just in this community, but all across the country. Và một điều rất là dễ dàng, thưa anh Kinh Hưng, quý vị có thể tham gia vào trong mạng của Census là 2020 census.gov, vào gạch chéo một cái chữ job, ta sẽ có rất nhiều công việc đang được đăng trên cái trang mạng này của Cục Kiểm tra Dân số, thưa anh Quang Hưng. Vâng, như vậy thì cộng đồng Việt Nam của chúng ta cũng có thể có tham dự trong cái phần này để mà có được những cái công việc nếu mà quý vị muốn làm cho Census, coi như là cơ quan kiểm tra dân số. Mr. Dennis Johnson, I heard a lot of people talking about the Census 2000 form, which have a question concerning about U.S. citizen. Is there any changes? There is no change right at the moment. The Supreme Court is actually looking at the question and determining for us. We are prepared to move in any direction that the court instructs us. Vâng, cái câu hỏi mà chúng tôi muốn hỏi ông Dennis Johnson, anh
là cái việc mà hiện nay chúng ta đang có nhiều người đang nói về cái câu hỏi trong cái tờ đơn của cái kiểm tra dân số 2020, nói về cái vấn đề là cái người đó có quốc tịch Mỹ hay không. Thì cái câu hỏi thì cái sự việc đó như thế nào rồi? Thưa ông nói thì câu hỏi đó vẫn còn đó, và cái quyết định là có vấn đề có để lại hay không thì là do tố cao pháp viện. I don't see any problem with that. Probably maybe people can skip. So any question on the form that we can skip, or we have to fill out all the question that you asked? Our goal is to have you fill out everything as much as possible to get a complete and accurate count of everyone. So we're hoping that everyone fills out all the questions, includes all the information, and that will provide us with a wealth of information that we'll use over the next 10 years. And keep in mind that the information is strictly confidential. Regardless of what you put on the form, no one's going to see it except for sworn census employees, and they've sworn not to release that for life. They can never release it. Vâng, cái câu hỏi của chúng tôi là trong cái trường hợp mà cái câu hỏi mà chúng ta trong cái lá đơn đó, thì chúng ta có thể là điền đầy đủ, hay là muốn bỏ một cái câu hỏi nào mà chúng ta không muốn trả lời, thì ông cũng yêu cầu là chúng ta nên điền đầy đủ, bởi vì cái sự chính xác của nó là nhằm vào cái câu trả lời của chúng ta. Một trong những câu mà chúng tôi lúc mà đi thực hiện chương trình của Census, chúng tôi được biết là Census đếm tất cả những người citizen or non-citizen. Tức là anh Quang Hưng, anh là người có công dân Hoa Kỳ hay anh không có công dân Hoa Kỳ, anh sống trong nước Mỹ này, là cơ quan kiểm tra dân số đều muốn được đếm anh trong đó, thưa anh Quang Hưng. And my last question is Mr. Danny Johnson. How do we receive the form for Census 2020? We go to pick it up anywhere, or the government will mail it to us? Yes, as a matter of fact, starting in March of 2020, we will mail out a form indicating a control number, a number that we use to just identify the forms. And at that point, we will ask you to go online if you have that opportunity, or to make a phone call. You can also make a phone call to request that a paper questionnaire be delivered. And in some areas, we will actually deliver the paper questionnaire immediately so that you can fill that out and mail it back. Vâng, cái câu hỏi của chúng tôi là làm sao mà chúng ta có thể có được cái lá đơn đó để mà chúng ta điền vào cho cái dịp mà kiểm tra dân số 2020, thì ông nói rằng là cũng có mail gửi thẳng về nhà, hoặc là quý vị cũng có thể đến văn phòng để mà lấy. Thank you so much, Mr. Danny Johnson. Đại diện cho Đài Sài Gòn Dallas Radio, chúng tôi cảm ơn ông Danny Johnson và ông Phan Đình Minh đã dành cho chúng tôi cuộc phỏng vấn với cái nhiều thông tin hữu ích này, và chúng ta sẽ còn trở lại cùng đề tài quan trọng này trong tương lai, và rất mong được sự giúp đỡ của quý ông. It is my pleasure. Thank you to Saigon Radio for giving us this opportunity to get information out to the Vietnamese community. We do appreciate that, and we want everyone to take their part in shaping our future. It is starting now, so we are ready. Vâng, chúng tôi sẵn sàng và cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Thank you, Mr. Danny Johnson, and I will see you next time. Anh Quang Hưng, có một điều nữa tôi xin được cảm ơn theo nữa, đó là cảm ơn diễn đàn tiếng nói tự do của người dân Việt Nam và tất cả các diễn đàn bạn bên California đang thực hiện chương trình này live trên diễn đàn của họ. Cảm ơn anh Tâm Mãn, anh Hoàng Vinh, anh người lính già Vĩnh Long, anh Bảo Sảo Lan và tất cả những người thân mến đã thực hiện chương trình này. Xin cảm ơn anh Quang Hưng và cảm ơn Đài Sài Gòn Dallas 1600 đã thực hiện chương trình kiểm tra dân số ngày hôm nay. Xin chào tạm biệt. Người này xa xôi, người bên kia trời, người này xa xôi, người bên kia đời. Trên người có vui nhưng chiều cuối phố, mắt người có vui nhưng chiều mưa rơi. Đời ta thương đau, tình cuốn theo dòng, đời ta lang thang lư thức thanh tình. Bao lần chẳng đêm ta đã gọi tên